cũng chính là một món quà bằng tinh thần mà nhà hàng tiệc cưới An Phượng chúng tôi thay cho lời chúc mừng trăm năm hạnh phúc gửi đến chú rể và cô dâu. Kính thưa toàn thể hội trường quý mến, thế là trải qua tháng đợi năm chờ và hôm nay một mối tình nồng thắm say bỏng của chú rể Trần Tiến và cô dâu Thanh Xuân đã đến ngày đơm hoa rồi kết trái. Có lẽ lúc khi hai con tim hòa cùng nhịp đập với tiếng gọi ngọt ngào nồng nàn say bỏng tình yêu, chợt nhận một ngày họ không thể sống thiếu nhau và nắm lấy tay nhau đi chọn cuộc đời này. Giờ phút long trọng của ngày hạnh phúc hôm nay để chúng ta, để quý vị không phải đợi lâu hơn nữa, xin gửi tới toàn thể quý vị hình ảnh rất tuyệt vời của chú rể và cô dâu. Xin mời chú rể và cô dâu và đại diện của hai gia đình nội ngoại cùng với đội ngũ rước dâu với những cô gái rất xinh đẹp đến từ nhà hàng tiệc cưới An Phượng cùng với chú rể cô dâu tiến về thềm hạnh phúc để ra mắt bà con bạn bè gần xa chúng ta đến dự ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin mời toàn thể quý vị cho một tràng pháo tay để đón chào cô dâu và chú rể. Đang cùng tay trong tay bước lên lễ đài hạnh phúc trước sự minh chứng và chúc phúc của tất cả quý vị. Anh sẽ là dòng sông, để em là biển rộng. Anh sẽ là gió lộng, để em là mây bay. Anh sẽ là nắng mai, để em là hoa cỏ. Anh sẽ là lối nhỏ, để em bước vào đời. Vâng, và ngày hôm nay ngoài sự minh chứng và chúc phúc của tất cả quý vị, còn có sự đại diện của hai họ, hai gia đình, những người đã có công sinh thành, dưỡng dục và... Trường kỳ mến, giờ phút long trọng của ngày hạnh phúc hôm nay, xin mời toàn thể quý vị hãy cùng xây dịp mầm vàng bấy lo, hai nhà có rể có dâu, hai con lên nghĩa cao sầu phu thê, trăm năm duyên thắm má kề, muôn đời bạn kiếp không hề đổi thay, vui cùng hạnh phúc hôm nay, kính mời hôn lễ, vỗ tay chúc mừng, xin mời. Họ nhà gái đến từ Phù Ninh, xã Quảng Thanh, huyện Quảng Trạch là ông Phùng Văn Bình và bà Trần Thị Liên, là song thân phụ mẫu của quý nữ Thanh Xuân. Vâng, và ngay trong thời khắc hạnh phúc này của đại gia đình chúng tôi thì đại diện hai họ, hai gia đình chúng tôi có đôi lời tri ân, lời cảm ơn chân thành nhất gửi tới tất cả quý vị đang hiện diện trong hội trường ngày hôm nay. Xin được trân trọng với lời đại diện của hai họ, hai gia đình ạ. Các ba, các anh, các chị và toàn thể hội trường, hôm nay ngày 28 tháng 7 nhằm ngày 25 tháng 6 năm Bình Thân, ngày lành hàng tốt, gia đình chúng tôi tổ chức lễ thành hôn hai cháu Trần Tiến và Thanh Xuân. Sự có mặt đông đủ các quan viên hai họ, các ông, các bà, các anh, các chị và toàn thể hội trường là niềm hạnh phúc vô cùng lớn của hai gia đình chúng tôi. Thay mặt cho hai gia đình, xin kính chúc các ông, các bà, các anh, các chị và toàn thể hội trường lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thay đạt. Xin trân trọng kính mời toàn thể hội trường nâng ly để chúc tới phúc cho hai cháu chúng tôi thay mặt gia đình. Xin chào, cảm ơn. Kính thưa toàn thể hội trường quý mến, hương đưa gió thoảng xưa nay mừng cho đôi bạn tình này đời sau, đại dương có thể mênh mông sao bằng nghĩa vợ tình chồng hai em. Tơ duyên son sắc vừa bền mang bao hứa hẹn bên thềm tương lai, hai con kết nghĩa chúc may bắt tay đại diện cả hai gia đình. Chân trọng kính mời đại diện của hai gia đình. Chúng ta đang được chứng kiến những thời gian sâu sắc nồng nàn đơm hoa hôm nay nó được cắt ra để chúc đi bạn một nhà.
trong ngày trọng đại nhất của cuộc đời. Kính thưa toàn thể hội trường các bé, diễn ra đây. Và những giọt rượu đã tuôn chảy trên tháp lên, cũng như trong trong xuôi về biển cá, cũng như chú lệ và cô dâu sẽ chèo lái con thuyền tình yêu. Anh đến tìm em dưới xa toàn thể hương trình mến. Ngày vui đại lễ thành hôn hôm nay, chú lệ cùng quý cô dâu thì dừng về phía nhà trai, còn chú lệ dừng về bên nhà gái để tỏ lòng thành kính tâm đức sinh thành. Toàn thể quý vị hãy cho tiếp một nhạc pháo tay. Xin mời. Anh đã bao người yêu em và thương em, chờ anh em đã chờ lâu lắm. Vâng, kính thưa quý vị, luôn mang đến những món ăn, luôn mang đến chất lượng phục vụ. Trong ngày vui đại lễ thành hôn của chú rể Trần Tiến và cô dâu Thành Xoan, nhà hàng An Phường luôn có những món ăn ẩm thực rất đậm chất quê hương Việt Nam chúng ta. Xin mời yêu của đôi bạn trẻ Trần Tiến và Thanh Xuân, một lần nữa những lời thề chương trình chúng tôi chúc cho cô dâu và chú rể được năm năm hạnh phúc, chúc gia đình thông gia giữa hai họ hai gia đình được đời đời bền vững keo sơn gắn bó. Và tiếp tục chương trình sẽ được mời tất cả quý vị. Xin mời toàn thể quý hương trưởng nâng lên mừng diện hạnh phúc, mừng diện hạnh phúc cho chú rể và cô dâu, và chú rể xin các nhà mừng diện, mừng diện cho chú rể Trần Tiến và cô dâu Thanh Xuân chính thức được bắt đầu. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, yo. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một, hai, ba, yo. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có
doubt and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Kills me, makes me feel alive. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. River every turn, hope is our four-letter word. Make that money, watch it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. We're doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that drowns me makes me wanna fly. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Makes me feel alive. Hey, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Thank you.
Kính thưa toàn thể hôn trường kim mến, sông có nguồn như cây có cội, còn bây giờ bà nội ở đâu? Bà mừng đã có nàng dâu, hôm nay hai cháu cao trầu kết hoa, dâng lên tiếng hát làm quà để chúc hai cháu một nhà sánh vai. Xin mời toàn thể quý vị hãy cùng nhau hướng về sân khấu, cùng nhau lắng nghe và cùng nhau thưởng thức.